Mến chào quý cô dì chú bác cùng các anh chị em và các bạn thân thương đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta cắt mẫu đầm như trên theo yêu cầu, và để thực hiện mẫu đầm theo số đo như trên, bạn còn chuẩn bị là 2m2 vải, khổ vải từ 1m50 trở lên ạ. Mình luôn chọn công thức cắt dễ nhất và chia sẻ một cách tỉ mỉ để cho các bạn mới học may xem ai cũng có thể làm thành công một cách dễ dàng ạ. Và nhân dịp năm mới 2026 Tết Nguyên Đán của Việt Nam, Oanh kính chúc quý cô dì chú bác anh chị em và cùng các bạn gần xa trên toàn thế giới một năm mới thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, an lành và thành công trong cuộc sống, vạn sự như ý, mọi điều tốt đẹp ạ. Một lần nữa rất vui được gặp lại quý cô dì chú bác anh chị em và cùng các bạn thân thương đang quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt mẫu đầm như trên theo yêu cầu. Và để thực hiện mẫu đầm này thì chúng ta phải cắt thành hai phần. Phần cúp trên rẽ đến ngang eo và phần thùng đầm dưới. Và có xếp ly ngay điểm nhấn bên ạ. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với On ạ. Chúng ta cắt rập cho phần cúp trên của thân trước, bạn gập đôi giấy lại như thế này ạ. Đây là sống giấy gập đôi. Trên đầu giấy bạn gạch một đường thẳng để lấy vuông góc. Và mẫu đầm hôm nay thì chúng ta cắt trên size M. Chúng ta tính vào cổ cơ bản là 5.5 cm. Sau đó chúng ta tính rộng vai bằng 1/2 của vai. Vai 36 là được 18 cm. Tiếp đó chúng ta tính xiên vai là 4 cm. Nếu vai của bạn hơi ngang thì bạn tính bằng 1/10 của vai ạ. Sau đó chúng ta tính hạ nách bằng 1/4 của vòng ngực trừ lại 1 cm. 1/4 của vòng ngực 84 là được 21 cm và trừ lại 1 cm thì chúng ta có hạ nách là 20 cm. Bạn lưu ý bạn để đầu thước trên đường vuông góc này nha. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực là 25 cm. Và chúng ta hạ eo là 37 cm. Bạn cũng lưu ý giúp mình hạ đầu ngực và hạ eo, bạn lấy theo số đo trên cơ thể của các bạn, bởi vì mỗi người có mỗi số đo hạ đầu ngực và hạ eo khác nhau ạ. Và đây là đường hạ eo. Đây là đường hạ đầu ngực. Đây là đường hạ nách. Và đây là đường xiên vai. Tiếp đó chúng ta tính rộng ngực bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2 cm cử động là dành cho vải không co giãn. Còn nếu vải của bạn có co giãn nhẹ thì bạn tính bằng 1/4 của vòng ngực cộng 1.5 cm cử động. Mẫu đầm này hôm nay chúng ta cắt trên vải không co giãn. 1/4 của vòng ngực 84 là được 21 cm và cộng thêm 2 cm cử động là chúng ta có rộng ngực là 23 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 cm bên và 1 cm cử động. 1/4 của vòng eo 70 là được 17.5 cm và cộng thêm 4 cm là chúng ta có rộng eo 21.5 cm. Sau đó chúng ta vẽ sườn áo. Đầu sườn áo bạn lưu ý vẽ thẳng xuống từ 1.5 cm cho đến 2 cm. Sau đó bạn mới vẽ cong uốn đường sườn ạ. Và tiếp đó đây là đầu vai, bạn lấy vào là 2 cm. Bạn để thước từ điểm 2 cm, bạn vẽ thẳng vuông góc xuống đến điểm hạ nách. Và sau đó từ điểm hạ nách bạn tính lên là 1/3 để chúng ta vẽ hốc nách tay. Tiếp đó từ ngay đầu vai bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống ngay điểm 1/3. Sau đó điểm 1/3 thì bạn mới vẽ cong hốc nách lại. Để điểm chuẩn cho hốc nách tay thì bạn tính từ ngay góc nách tính ra đến 2.5 cm ạ. Hoặc là bạn có thể chia góc chéo ra như thế này, ở lấy điểm giữa, và bạn điểm giữa này thì bạn cũng chia ra để lấy điểm chuẩn cho hốc nách tay nhé. Và tiếp đó chúng ta tính vào bên là 9 cm.
Để lấy công thức tính vào bên thì từ đầu sườn này bạn tính vào là 4 xăng. Sau đó từ điểm 4 xăng đến điểm sống giấy thì bạn chia ra lấy 1/2. Đó là điểm giữa để chúng ta lấy điểm bên nè. Bạn chia bên ra 3 xăng theo số đo mà mình đã cộng nha. Và sau đó từ ngay điểm sườn bạn lấy lên là 0,5 xăng. Từ điểm 0,5 xăng này bạn vẽ nhọn xuống đến đầu bên giữa này. Sau đó bạn vẽ xuống như thế này. Có nghĩa là ngay điểm đầu bên giữa bạn nhô xuống khoảng 0,5 xăng để khi chúng ta chích đầu bên lại là nó vừa không bị hụt Và mẫu đầm này thì chúng ta còn có một bên sườn. Từ ở điểm sườn ngay đường đầu ngực bạn lấy xuống là 3 xăng. Sau đó từ điểm 3 xăng này thì bạn vẽ đụng lên đến đầu bên này để chúng ta có được bên sườn nha. Và tiếp đó thì ở điểm này là bạn vẽ nhô nhẹ xuống như thế này. Sau đó khi chúng ta khép đường bên sườn lại là chúng ta điều chỉnh lại đường sườn nha. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ bằng 1/5 của vòng cổ cộng 3 xăng. 1/5 của vòng cổ 36 là được 7,2 xăng và cộng thêm 3 xăng là chúng ta có vào cổ là 10,2 xăng. Tiếp đó bạn tính xuống cổ, thường là cổ vuông xuống từ 13-14 xăng, phụ thuộc vào sở thích của các bạn xuống sâu hoặc cạn. Nếu các bạn muốn xuống hơi sâu thì bạn cũng có thể xuống 15 xăng. Còn mẫu áo này thì mình xuống cổ là 14 xăng. Và đường bên trong này thì bạn giảm cong lên, có độ cong nhẹ lên là lấy 13 xăng. Có nghĩa là ở điểm này 14 xăng, bạn vẽ hơi cong nhẹ lên đến đây là 13 xăng. Và sau đó đây là đường mà chúng ta tính vào cổ thì bạn để thước ngay đường đầu vai đến điểm mà chúng ta tính vào cổ, bạn chia ra lấy 1/2 ở điểm giữa. Và tiếp đó bạn để đầu thước theo chiều xiên vai như thế này, ngay điểm mà chúng ta đã chia ra 1/2 như thế này để bạn lấy độ xiên của cổ nha. Bạn vẽ như thế này ạ. Và tiếp đó đây là điểm cong của vòng nách thì điểm cong của hốc nách ở đây, có nghĩa là bạn để thước như thế này là điểm cong nhất là ở ngay chỗ này, thì ở chỗ này thì bạn mới để thước, bạn vẽ chéo lên như thế này để chúng ta có nách tay nha. Và mẫu tay áo này tương tự như tay gấp lăng cho nên có độ bấu trên vai, thì bây giờ bạn tính tay là từ điểm này nha. Có nghĩa là dài tay bao nhiêu thì phụ thuộc vào sở thích của các bạn. Nhưng mẫu tay hôm nay thì mình tính ra là dài tay khoảng 8 phân. Và từ ở điểm vai nè, mình tính ra có nghĩa là một cái tay ló nhẹ là 8 phân ở đây. Và tiếp đó bạn để thước theo chiều vai, bạn vẽ thẳng ra đây. Sau đó từ điểm chiều vai này thì bạn lấy mo cong xuống là 2,5 xăng. Và tiếp đó thì bạn để thước cong. Từ ở điểm đầu vai, bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống như thế này. Đó. Và tiếp đó thì ngay ở điểm tay này thì bạn vẽ thẳng xuống điểm này. Có nghĩa là chúng ta có một cái phông tay như thế này ạ. Chúng ta vừa vẽ xong phần cúp của thân trước, bây giờ chúng ta cắt ạ. Và bạn lưu ý, thường là cổ vuông thì ngay điểm này chúng ta khép một chút xíu lại chứ không là sẽ bị rộng cổ nha. Cho nên từ điểm này thì bạn vẽ theo đường bên lên đây. Và sau đó bạn mở ra là 0,7 xăng. Có nghĩa là bạn khép lại một chút xíu để khi cổ vuông, thường là cổ vuông thì nó hay bị vỡn ngay cái đoạn giữa này ra, cho nên bạn phải khép một ly nhỏ để khi chúng ta mặc lên là được êm vòng cổ nha. Giờ mời mọi người cùng mình cắt phần cúp của thân sau. Và khi cắt phần cúp của thân sau thì bạn gập đôi giấy lại như thế này ạ. Là bởi vì chúng ta rã sống lưng sau và vào dây kéo ở phía sau ạ. Điểm này là 2 miếng giấy gập lại. Sau đó từ 2 miếng giấy bạn gạch một đường thẳng khoảng 1,5 xăng.
Và tiếp đó bạn đặt thân trước lên thân sau. Bạn lưu ý khi đặt thân trước lên thân sau, sóng rập giấy của thân trước trùng lên với đường 1.5 cm của thân sau như thế này nha, cho thật thẳng Và đây là đầu vai của thân trước. Bạn lấy lên 2 cm để chúng ta chồm vai. Bạn lấy đều nha. Chúng ta chồm vai cho thân sau 2 cm đều. Và tiếp đó bạn tính rộng cổ của thân trước là bao nhiêu thì bạn mới lấy lên cho rộng cổ của thân sau là cộng thêm 0.5 cm. Và sau đó thì bạn mới để thước cong theo chiều vai, xem là vai của thân trước là bao nhiêu cm. Sau đó chúng ta lấy đều cho vai của thân sau. Có nghĩa là chúng ta có 9 cm của thân trước. Và tiếp đó đây là đường hạ nách của thân trước. Trước khi sang đường hạ nách của thân trước qua thân sau thì bạn phải trừ đường bên sườn của thân trước này. Là đường bên sườn của thân trước này là chúng ta có 3 cm. Thì từ điểm hạ nách chúng ta trừ bên sườn của thân trước là 2 cm. Và đây là đường eo thì bạn lấy lên là 1 cm. Nghĩa là chúng ta sang dấu cho nách thân sau là xuống 2 cm so với nách thân trước. Và eo chúng ta lên lại 1 cm. Có nghĩa là chúng ta vừa trừ cho bên sườn của thân trước đây Và bây giờ chúng ta lấy phần rập của thân trước ra. Và tiếp tục chúng ta vẽ cho thân sau nhé. Đây là điểm eo của thân trước sang lại. Bạn lấy lên là 1 cm để chúng ta giảm độ gãy cho sống lưng eo. Và đây là đường eo của thân sau. Đây là đường hạ nách của thân sau. Và tiếp đó đây là đường sống lưng ngay điểm eo của thân sau. Bạn giảm vào là 1 cm. Đây là điểm đường sống lưng ngay ngang ngực. Bạn giảm vào là 0.5 cm. Và sau đó thì từ trên bạn xuống là khoảng 5-6 cm. Sau đó bạn vẽ sống lưng cho hơi cong lại. Bạn lưu ý khi chúng ta tính rộng áo cho thân sau là chúng ta tính từ đường đã giảm sống lưng rồi nha. Còn đường ngoài này là để chúng ta vẽ đường bên cho được thẳng Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực cho thân sau bằng rộng ngực thân trước trừ lại 1 cm. Rộng ngực thân trước là 23 cm thì thân sau chúng ta còn 22 cm. Và chúng ta tính rộng eo cho thân sau là bằng rộng eo thân trước trừ lại 1 cm. Rộng eo thân trước 21.5 cm thì bây giờ chúng ta còn rộng eo thân sau là 20.5 cm. Sau đó thì bạn vẽ sườn áo. Và tiếp đó đây là từ đầu sườn bạn lấy vào là 6 cm bởi vì tay áo này ở dưới phần hốc nách sẽ được trống Và sau đó bạn lấy điểm chuẩn vai cơ bản là bằng 1/2 của vai cộng 0.5 cm là 18.5 cm ở đây. Tiếp đó từ điểm 18.5 cm bạn mới vẽ xuống như thế này. Và sau đó thì bạn để thước tính từ dưới lên bằng 1/3. Và tiếp đó thì bạn mới vẽ cong hốc nách tay lại. Có nghĩa là chúng ta có một cái hốc nách tay cơ bản ở đây. Còn vai này là vai mà chúng ta đã có tính tay rồi nha. Chúng ta lấy điểm chuẩn này để có điểm để vẽ hốc nách tay Và sau đó chúng ta tính hạ cổ của thân sau là 12 cm. Có nghĩa là cổ thân trước là 14 cm, cổ thân sau là 12 cm sẽ đẹp nhất Bởi vì cổ cho áo vuông thì chúng ta hạ thân sau nhiều hơn một chút để cho được đẹp nha. Bạn tính ở đây là 11 cm. Có nghĩa là đây xuống đây là 11 cm, đây xuống đây là 12 cm. Và sau đó khi chúng ta vẽ là có độ mo nhẹ lại là 1 cm nhé. Và sau đó thì bạn để thước như thế này. Bạn vẽ xiên. Có nghĩa là đầu thước nằm ngay ở điểm này thì bạn vẽ chiều xiên theo đầu thước như thế này. Thì ngay ở điểm này là hốc nách tay. Sau đó bạn để thước như thế này. Ngay ở điểm này là ngay độ cong của hốc nách tay nè. Thì bạn mới vẽ xuống đây. Có nghĩa là chúng ta có nách như thế này. Và đây là tay. Khi tay này thì chúng ta đi thẳng xuống đây.
Và đây là phông tay của thân sau ạ. Và tiếp đó chúng ta tính vào bên cho thân sau bằng vào bên thân trước cộng 1 xăng, có nghĩa là chúng ta có vào bên thân sau là 10 xăng. Và bạn chia bên thân sau ra là 2.5 xăng, giảm 0.5 xăng so với lại thân trước ạ. Sau đó khi bạn vẽ bên thì bạn lưu ý bạn vẽ nhọn xuống chỗ này chút xíu, để khi chúng ta chít bên lại là chỗ này nó không bị hụt ạ. Và cổ vuông thì bạn còn giảm lại một chút xíu ở phần ngang của cổ để mình được mặt cổ nó êm hơn. Thì từ ngay ở điểm góc cổ này là bạn mở một cái bên nhỏ khoảng 0.5 xăng, tương tự theo của thân trước. Và chúng ta vừa vẽ xong phần cúp của thân sau, bây giờ chúng ta cắt ạ. Và đây là thân sau của chúng ta. Khi bạn may thì bạn rẽ ra như thế này. Và bây giờ chúng ta khép bên cổ này lại ạ. Và tiếp đó chúng ta cắt bỏ bên đứng này ra để cho dễ san dấu trên vải ạ. Và bây giờ chúng ta rẽ phần nách tay của thân sau ra. Đây là sau. Và bây giờ chúng ta quay lại thân trước. Phần cúp của thân trước này thì bây giờ chúng ta rẽ bên đứng và khép bên sườn để cho ra được cái phần cúp trước ạ. Bạn khép bên sườn lại. Bây giờ chúng ta cắt bỏ phần bên dư này ra. Sau đó bạn gập hai phần cúp sườn lại và điều chỉnh lại đường bên sườn nha, cho được đều ạ. Và đây là nách trước thì chúng ta vẫn cắt ra để chúng ta làm tay áo nha. Chúng ta để thân trước này qua một bên. Và đây là vai của thân sau, đây là vai của thân trước. Và khi bạn dán lại bạn lưu ý đây là đường cổ nha. Và đây là cửa tay. Bạn lưu ý bạn lấy dấu để khi chúng ta không bị nhầm lẫn ạ. Bạn dán hai cái vai của thân trước và thân sau lại như thế này. Chỗ này nó hơi cong thì cũng không sao nha. Bạn chỉ dán để nó hở một chút xíu cũng không sao ạ. Sau đó ngay điểm cổ này thì bạn vẽ cho nó có độ cong hơi hài hòa một chút. Và sau đó thì bạn đặt lên một miếng giấy khác để bạn vẽ lại cái tay. Bạn vẽ lại đường cong dưới này để cho nó được hài hòa sau khi chúng ta giãn rập nhé. Có nghĩa là chúng ta sang ra một cái rập có đường cong hài hòa hơn một chút như thế này ạ. Và mẫu tay áo này nếu các bạn không muốn xếp ly thì các bạn có thể là cắt rập ra như thế này, sau đó đặt trên vải cắt tay thẳng như thế này luôn nha. Và tay áo như trong mẫu thì chúng ta có xếp ly ở ngay đường nách ạ. Và bạn chia ra làm 3 ly. Sau đó thì bạn vẽ đều. Và trước khi cắt thì bạn phải ghi, bạn lưu ý đánh dấu là đường vai thì bạn phải đánh dấu mũi tên lên như thế này để bạn biết được đây là trên cổ nha. Đây à. Và cổ là như thế này. Và sau đó bạn lấy dấu 1, 2, 3 và 4 như thế này. Khi đến mình ráp lại, mình giãn rập là để theo thứ tự ạ. Và sau đó thì bạn dán lên như thế này. Khi bạn dán bạn lưu ý đây là điểm vai, đường tâm giữa nè, bạn dán trùng lên như thế này nha. Và khoảng cách với nhau là chúng ta có khoảng cách 3 cm ạ. Có nghĩa là khi bạn cắt thì bạn chừa đường may ở dưới này và trên này và ở đây. Và khi bạn cắt xong thì bạn cũng lưu ý đánh dấu nách của thân trước và nách của thân sau nhé. Đây là điểm nách thân trước và đây là nách thân sau. Đây là ở trên cổ ạ.
Mẫu tay áo chúng ta vừa xếp lại xong, đây là hai bên đường may để chúng ta may cho phần lớp bên trong. Mẫu tay này bạn còn may hai lớp để cho nó được đẹp hơn nha. Và bây giờ mình dán lại phông cúp của thân trước nhé, để cho các bạn xem phông cúp của chúng ta ra sao ạ. Và các bạn lưu ý, đầm phần cúp ngực trên lúc nào bạn cũng may hai lớp sẽ đẹp hơn ạ. Mình ví dụ chỉ một bên tay để cho các bạn xem cho dễ ạ. Và tay bên này thì bạn làm cũng tương tự như vậy nha. Có nghĩa là tay trước và tay sau liền lại như thế này ạ. Cho nên khi bạn làm thì bạn làm như vậy ạ. Và đây là phần cúp của chúng ta. Và bạn lưu ý lớp lót của tay áo phần trong là bạn không cắt giãn rập, bạn giữ lại phông chính để giữ được phần ly ạ. Bạn giãn rập để xếp ly xong, sau đó khi bạn trải lên vải là bạn cắt này là điểm vải ngang ạ. Bạn lưu ý nha. Giờ mời tất cả mọi người cùng mình tiếp tục cắt rập cho thùng đầm. Và chúng ta cắt rập cho phần thân trước. Bạn gập đôi giấy lại như thế này ạ. Ví dụ đây là sóng giấy gập đôi ạ. Tiếp đó bạn gạch một đường thẳng vuông góc. Và sau đó bạn đo dài đầm. Bởi vì đầm này là rẽ đến eo, cho nên khi bạn đo dài đầm là bạn để thước dây trồi lên theo số đo mà bạn đã hạ điểm eo ạ. Có nghĩa là mẫu đầm này là rẽ eo 37 cm thì bạn để thước dây trồi lên 37 cm như thế này ạ. Và sau đó thì bạn tính dài đầm theo số đo của các bạn nha. Mẫu đầm này là mình tính là dài 120 cm. Về đây là lai đầm. Và đây là phần cúp mà mình mới vừa dán lại. Và bây giờ tạm thời mình xếp lại như thế này nha. Có nghĩa là bạn xếp đôi phần cúp trước lại. Và bạn đặt như thế này. Ngay sóng giấy rập của phần cúp thân trước trùng lên sóng giấy của phần thùng đầm ở thân trước như thế này ạ. Bạn gạch một dấu ngay điểm rẽ đường cúp là điểm B nè. Và đây là điểm rẽ ngay đường cúp. Và mẫu đầm này ngay đường eo ở phần dưới thùng đầm có một cái ly là xếp ly A, có nghĩa là hai ly đấu lại. Bây giờ điểm phần cúp giữa và bạn tính ly thì mỗi gặp ly là 3 cm. 3 với 3 là 6 cm, có nghĩa là bạn cộng lên là 12 cm cho một ly nha. Ở đây. Và tiếp đó thì bạn đặt phần cúp bên sườn lên như thế này. Đây là đường bên của phần cúp trên ghép lại với đường mà chúng ta lấy 12 cm của bên ly ra và bạn gạch dấu cho bên sườn nha. Có nghĩa là chúng ta có đường sườn ở đây. Nếu ở phần bên sườn bạn muốn xếp ly nữa thì bạn cũng có thể tính ra. Còn mẫu đầm này là chỉ có 2 ly cho hai bên thôi. Cho nên đây là điểm sườn. Sau đó bạn mới đo ra. Từ điểm sườn ra đến sóng giấy là bao nhiêu? Đây là 30 cm. Sau đó bạn cộng phần độ xòe của phần lai ra là cộng thêm 6 cm. Là ở dưới này là 36 cm. Và sau đó thì bạn căng thước ra như thế này. Nếu bạn có thước cây dài thì bạn vẽ luôn nha. Bạn căng thước cho hai đầu ra, bạn lấy một dấu ở giữa. Và sau đó thì chúng ta vẽ đường sườn. Ra như thế này. Và sau đó phần lai đầm thì bạn để thước sa vạc lên là 3,5 cm. Và bạn vẽ độ cong lai. Bạn sa vạc lai đến 2/3 của lai ạ. Cái nghĩa là đây là phần ở giữa gặp đôi. Và đây là đường sườn. Và khoảng này là chúng ta xếp ly nha. Đây ạ. Phần thùng đầm này là rất là dễ. Cho nên các bạn đừng lo, các bạn cứ cắt như thế này ạ. Chúng ta vừa vẽ xong phần thùng đầm của thân trước, chúng ta cắt ạ. Và khi bạn xếp ly
Thì từ hai dấu này là để xếp ly là 12 xăng, bạn chia ra ở điểm giữa là 6 xăng. Và sau đó thì từ điểm này bạn xếp đấu lại. Bạn xếp lại xong như thế này thì bạn gập hai mí này lại, hai cái dấu mí này lại gập qua phía bên trong. Sau đó thì từ ở trên eo bạn may xuống là khoảng 5 xăng. Có nghĩa là chúng ta giữ lại ngay điểm eo để cho được đẹp nha. Chứ nếu mà bạn thả bung ở trên eo thì sẽ làm cho cái đầm của bạn ngay phần bụng này nó bị lớn ra, cho nên nó không có được cái giảm eo. Có nghĩa từ trên eo bạn may xuống khoảng 5 cm, bạn lại mối lại ngay điểm này và sau đó thì bạn mới bung ra. Bạn chít lại xong, có nghĩa là phần này là vải gấp đôi thì ở bên này nó vẫn tương tự nha, có nghĩa là một nửa bên này, sau đó một nửa phần cúp. Kỹ thuật để bạn may nhấn điểm eo cho đẹp mẫu đầm này thì bạn may đường sườn của phần cúp trên và đường sườn của phần thùng đầm tròn lại, có nghĩa là chúng ta may tròn lại hết, chỉ chừa đường sống lưng lại thôi. Sau đó thì bạn mới may đường eo lại là từ đường sống lưng bên này tròn qua đường sống lưng bên kia. Và tiếp đó bạn may dây kéo ở phía sau nữa là xong ạ. Và đây là phần thân trước của chúng ta vừa xong. Bây giờ chúng ta tiếp tục cắt thân sau ạ. Và trước khi cắt thân sau thì nếu bạn không muốn rẽ cái đường này ra thì bạn để ngay chỗ này bạn chích ben. Còn nếu không thì bạn sẽ rẽ cái đường này ra luôn cũng được nha. Đấy, bạn rẽ đường này ra rồi sau đó đây là đường vào dây kéo ở phía sống sau. Khi bạn cắt đường cúp này ra xong, ngay cả đường cúp của thân trước và thân sau cũng tương tự. Sau đó bạn đặt lên trên keo hoặc là trên vải thì bạn cắt, bạn chừa đường này ra làm 1 cm cho đường may. Và đường sườn thì bạn chừa là 1,5 cm cho đến 2 cm cho đường may. Tất cả là bạn chừa đường may, bởi vì công thức của mình là chưa có đường may, các bạn lưu ý giúp mình ạ. Và bây giờ chúng ta cắt thùng đầm cho thân sau. Và chúng ta cắt rập thùng đầm cho thân sau thì bạn gập giấy lại như thế này ạ. Là bởi vì chúng ta rẽ sống lưng sau để vào dây kéo ở phía sau ạ. Ví dụ đây là 2 mí giấy gập lại ạ. Và từ mí giấy bạn gạch một đường thẳng là 1,5 cm. Sau đó trên đầu giấy bạn gạch một đường thẳng vuông góc. Và tiếp đó thì bạn đặt thân sau lên như thế này. Có nghĩa là bạn đặt lên như thế này. Mí đường sống lưng trùng lên với đường 1,5 cm như thế này. Khi bạn chừa đường may là bạn vẫn chừa đường ở phía sau 1,5 cm như thế này ạ. Cho phần cúp trên ạ. Và bạn lấy dấu, bạn chia ra cũng tương tự như ở thân trước. Và bạn lấy một dấu ở ngay đường rẽ cúp của thân sau. Và sau đó thì bạn tính một cái xếp ly ở thân sau là giống như xếp ly của thân trước là 12 cm. Bạn gạch dấu ra đây. Và tiếp đó thì bạn lấy phần cúp sườn thì bạn mới để ngay cái điểm mà bạn tính ly rồi thì bạn lấy một dấu dài ở đây. Bạn so chiều dài của phần thùng thân trước là bao nhiêu và bạn lấy tương tự nha. Đây. Và ở điểm này đây là phần lai. Và tiếp đó bạn đo ngay dấu ở ngoài sườn đến điểm giữa của sống lưng vào dây kéo là bao nhiêu. Đây là 29 cm. Thì sau đó bạn mới cộng thêm ra là y như tương tự của thân trước là cộng thêm 6 cm. Thùng sau là chúng ta có 35 cm. Và tiếp đó thì bạn mới để thước dây từ điểm rộng eo cho đến lai. Bạn gạch một dấu ở giữa. Và sau đó thì bạn vẽ đường sườn. Là chúng ta có hai điểm này là để xếp ly. Ly này là 12 cm thì bạn chia ra 6 cm. Thùng đầm thân sau chúng ta vẽ như thế này ạ. Bây giờ chúng ta cắt ạ.
Phần thùng đầm thân sau đường 1.5 cm này là mình không có cắt ra, để cho các bạn lưu ý đây là đường mà chúng ta vào dây kéo ở phía sau nha, ở sống lưng sau à. Bởi vì thùng đầm này là có độ xiên nhẹ cho nên nó gần hơi tương tự, cho nên mình để như thế này để cho các bạn lưu ý. Và khi các bạn cắt phần cúp trên thì bạn cũng vẫn chừa đường may ở sống sau ra là 1.5 cm nha. Và phần thân sau thì bạn cũng xếp ly tương tự giống y như của thân trước. Và thân sau khi bạn xếp ly lại xong, bạn giảm độ gãy của sống lưng sau từ đường eo, bạn giảm xuống là 1.5 cm nha. Bạn vẽ hơi cong nhẹ lên đến đây, bởi vì thùng xếp ly bạn phải giảm nhiều, chứ không là độ ly nó sẽ bung ra, nó cơi, cho nên làm cho bạn bị đụng ở phần sống lưng sau nếu đầm của bạn là rã đến ngay eo nha. Bạn lưu ý ở điểm này ạ. Và bạn gọt bỏ như thế này. Sau đó thì bạn mở bung ly ra, rồi bạn đặt rập giấy ở trên vải rồi bạn cắt. Khi bạn cắt là bạn phải lưu ý đánh dấu lại cho phần ly của mình nha, để khi mình xếp lại cho điều chỉnh cho chính xác hơn ạ. Và đây là chỉ 1/2 của thân sau thôi ạ. Và bên này thì bạn cũng làm tương tự nha, cho nó đều hai bên của thân sau ạ. Và mình mới vừa xếp lại 1/4 của đầm là như thế này để cho các bạn xem, tương tự với lại một bên tay. Và phần bên tay này thì bạn cũng làm như vậy nha. Mẫu đầm này là phần cúp trên là bạn phải may 2 lớp, cho nên phần ở dưới hốc nách tay trống như thế này là bạn lộn lại cho 2 lớp nha. Đó, có nghĩa là bạn lộn hết phần trong này, phần trên là 2 lớp. Nếu bạn cắt được mẫu đầm này thì mình tin chắc rằng bạn sẽ may đẹp ạ. Cho nên ngay ở điểm này có một cái nơ, mình ví dụ mình thắt một cái nơ như thế này thôi nha. Còn nơ hoặc là hoa gì đó thì phụ thuộc vào các bạn, có thể là các bạn cắt theo sở thích của mình hoặc là làm theo sở thích của mình ạ. Thì hoa một cái nơ thì bạn gắn theo ở chiều như thế này. Có nghĩa là chúng ta có một cái hoa ở ngay chỗ này, hoặc là mẫu đầm này thì bạn không gắn nơ, bạn để trống cũng vẫn đẹp nha. Và mình vừa hoàn thành xong mẫu đầm như trên. Hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc tất cả mọi người luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.